Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng điểm qua top 10 môn võ công mạnh mẽ nhưng khó tu luyện nhất trong tiểu thuyết của cố nhà văn Kim Dung. Vậy chúng ta dựa trên những tiêu chí gì để chọn ra những môn võ công này? Đó là những môn võ này phải mạnh, tất nhiên rồi, không mạnh mà luyện còn khó thì ai mà luyện. Tiếp theo, để luyện những môn võ công này, không chỉ đòi hỏi người luyện phải có tư chất cao siêu mà còn yêu cầu về gia thế, như là con ông cháu cha, hay là may mắn như nhảy núi vô tình lượm được bí kíp để có thể tu thành công lực thượng thừa. Những môn võ công này tuy uy lực vô biên, nhưng con đường tu luyện đầy chông gai và thử thách. Chỉ những người có cơ duyên và ý chí kiên cường mới có thể đạt tới đỉnh cao. Và tất nhiên, mọi sự so sánh đều là khập khiễng nên mình mong nhận được các chia sẻ góp ý của các bạn vào phần bình luận phía dưới video nhé. Và bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nào. Thái Huyền Kinh, bí kíp khó hiểu. Trong kho tàng võ học giang hồ của cố nhà văn Kim Dung, Thái Huyền Kinh là một môn thần công tuyệt đỉnh, xuất phát từ một bài thơ ngũ ngôn của thi nhân Lý Bạch thời Đường. Thơ văn mà thành võ công nghe thì oách, nhưng thực ra, đau đầu vô cùng. Bí kíp này có tổng cộng 24 câu, được khắc tỉ mỉ trên vách tường của 24 gian mật thất nằm trên đảo Hiệp Khách. Mỗi gian mật thất lại chứa đựng một loại võ công khác nhau, từ quyền pháp, kiếm pháp cho đến nội công thượng thừa. Đọc đến đây đã thấy phức tạp rồi, phải không? Trong tác phẩm Hiệp Khách Hành, chưa có ai may mắn luyện thành công thần công này. Đầu tiên, hai đại cao thủ lừng lẫy là Long đảo chủ và Mộc đảo chủ, tưởng đã đạt tới đỉnh cao của võ học, đều hăm hở luyện tập Thái Huyền Kinh. Nhưng, ngặt nỗi, càng luyện càng thấy rối. Họ tập mãi, đánh mãi mà vẫn cảm thấy có gì đó sai sai. Hai ông liền quyết định tổ chức hẳn một buổi hội thảo võ lâm hoành tráng, mời hết thầy anh hùng thiên hạ đến bàn bạc, xem làm sao để giải quyết bài toán hóc búa này. Nhưng tiếc thay, trải qua hàng chục năm trời tranh luận nảy lửa, cả hội vẫn không ai tìm ra cách luyện thành công. Có lẽ họ quên mất là cũng cần phải đọc hiểu được bài thơ trước đã. Bước ngoặt chỉ xảy ra khi Thạch Phá Thiên, một chàng trai thật thà, không biết chữ, vô tình lạc chân đến đảo Hiệp Khách. Nhờ bản tính ngây ngô, không thèm đếm xỉa tới mấy câu thơ phức tạp kia, anh chàng cứ thế luyện bừa. Và kỳ diệu thay, trong khi các cao thủ còn đang lúng túng không biết làm sao để tu thành, Thạch Phá Thiên lại trở thành người đầu tiên luyện thành Thái Huyền Kinh, đạt đến mức võ công thượng thừa khiến người người nể phục. Lục mạch thần kiếm, lục kiếm định giang hồ. Khi nhắc đến võ công bá đạo nhất trong Thiên Long Bát Bộ của Kim Dung, không thể không kể đến lục mạch thần kiếm, tuyệt kỹ được các fan yêu mến gọi vui là súng lục của thế giới võ hiệp. Môn công phu này do Đoàn Tư Bình, vị vua đầu tiên của Đại Lý và người sáng lập Thiên Long Tự, sáng tạo ra. Và tất nhiên, lục mạch thần kiếm cùng với Nhất Dương chỉ là cặp bài trùng không ai sánh nổi của hoàng tộc Đại Lý. Là bảo vật trấn tự của Thiên Long Tự, lục mạch thần kiếm không hề dễ luyện. Bí kíp này được ghi chép trong một quyển trục quý giá, miêu tả vô cùng chi tiết các huyệt đạo và kinh mạch. Người luyện phải tập trung đến mức không chớp mắt, dùng ý niệm để điều khiển nội lực, rồi phóng ra những luồng kiếm khí vô hình như bắn đạn từ súng lục. Đến đây, chắc bạn đã thấy được sự bá đạo của nó rồi. Đúng không? Đại sư Khô Vinh, một cao thủ chuyên nghiên cứu những bí kíp khó nhằn, từng khẳng định rằng lục mạch thần kiếm là môn võ công lợi hại nhất nhưng cũng nguy hiểm vô cùng. Vì thế, chỉ có dòng họ Đoàn mới được phép truyền thụ. Tuy nhiên, đến đời Khô Vinh, ngay cả các cao tăng của Thiên Long Tự cũng không ai đủ sức luyện thành, ngoại trừ Đoàn Dự, một thanh niên đẹp trai, trẻ tuổi và đặc biệt, chẳng thích học võ tí nào. Thế mà, nhờ một pha vô tình nhưng đầy may mắn, cậu ta lại trở thành cao thủ súng lục đỉnh cao sau khi hút trọn nội công của đối thủ qua Bắc Minh thần công. Đúng là người tính không bằng trời tính. Nói đến lục mạch thần kiếm, mỗi ngón tay chính là một mạch kiếm khác nhau, mỗi ngón đều có cá tính độc đáo riêng, thiếu xung mạnh mẽ, trung xung phối hợp tấn công, quan xung thì vụng về nhưng hiệu quả, thiếu trạch tuy yếu nhưng hiểm độc, thương dương nhanh như gió, còn thiếu thương chính là trùm cuối, sở hữu uy lực kinh khủng đủ sức hạ gục mọi địch thủ. Nếu bạn muốn luyện thành lục mạch thần kiếm, bạn phải hội tụ đủ các yếu tố sau. Đầu tiên, bạn phải là con cháu họ Đoàn, vì đây là bí kíp gia truyền nên nếu không phải thì chắc chắn là bạn không được truyền thừa rồi. Tiếp theo, có hai hướng để bạn tu luyện thành thần công này. Thứ nhất, tu luyện Nhất Dương chỉ. Khi đã đạt đến cảnh giới xuất chỉ khí, bạn có thể học từng mạch kiếm, từng bước nâng cao trình độ để sử dụng toàn bộ 6 mạch. Đây là cách mà các nhà sư trong Thiên Long Tự đã làm, vì mỗi người chỉ học được một đường kiếm khí. Riêng Khô Vinh đại sư thì học được 2 đường kiếm khí. Thứ hai, tu luyện nội lực thượng thừa. Nếu nội lực của bạn đã đến mức thâm sâu khó dò, bạn có thể bỏ qua giai đoạn Nhất Dương chỉ và học thẳng lục mạch thần kiếm, y như cách mà Đoàn Dự đã vô tình làm. Chính vì vậy mà ngoài Đoàn Tư Bình, người sáng tạo ra lục mạch thần kiếm, chỉ có Đoàn Dự là luyện đầy đủ môn võ công này. Tuy nhiên, trước khi Cưu Ma Chí kịp chiếm đoạt,
Đại sư Khô Vinh đã nhanh tay dùng nhất dương chỉ để đốt sạch bí kíp, khiến lục mạch thần kiếm vĩnh viễn biến mất trong dòng võ học giang hồ. Cũng vì thế mà trong các trang truyện sau này của Kim Dung, bạn sẽ chẳng bao giờ thấy ai luyện thành lục mạch thần kiếm nữa. Sau này, Nam Đế, một trong võ lâm ngũ tuyệt, theo dòng lịch sử thì là cháu nội của Đoàn Dự cũng không luyện thành thần công này mà chỉ có nhất dương chỉ mà thôi. Long Tượng Bàn Nhược Công, khi bạn khổ luyện đến mức cân cả rồng lẫn voi. Trong tiểu thuyết Thần Điêu Đại Hiệp của Kim Dung, Long Tượng Bàn Nhược Công là một môn thần công bí truyền từ phái Mật Tông Tây Tạng, nổi tiếng với độ khó và độ khủng của nó. Môn công phu này có 13 tầng, mỗi tầng lại mạnh như một con rồng và một con voi kết hợp. Nghe oách chưa, luyện được một tầng đã mạnh vậy, luyện 10 tầng thì coi như bạn đã sở hữu sức mạnh ngang ngửa 10 con rồng và 10 con voi cộng lại. Nhưng, sự đời không phải màu hồng, càng luyện cao, bạn càng bị cuốn vào vòng xoáy sát ý, khiến việc điều khiển bản thân trở nên không khác gì gánh một tạ nặng trên vai. Theo bí kíp võ lâm, tầng đầu tiên của Long Tượng Bàn Nhược Công dễ luyện nhất, đến mức người ta đồn rằng kể cả những kẻ khờ khạo nhất cũng có thể hoàn thành trong vòng 1 đến 2 năm nếu có người chỉ dạy. Tầng thứ hai thì bắt đầu khó nuốt hơn một chút, mất khoảng 3 đến 4 năm để học. Nhưng, đến tầng thứ ba thì bạn sẽ thấy mình như leo núi mà chẳng có dây thừng, mất tận 7 đến 8 năm mới luyện xong, và cứ thế mà nhân đôi thời gian lên cho các tầng kế tiếp. Cứ luyện càng cao thì bạn sẽ càng có cảm giác như đang đi ngược chiều gió bão vậy. Chuyện kể rằng vào thời Bắc Tống, một cao tăng ở Tây Tạng đã thành công luyện đến tầng thứ 9 của môn thần công này, thành tựu vô cùng đáng nể. Thế nhưng, khi bước chân vào tầng thứ 10, tâm lý ông đột nhiên thay đổi bất ngờ, không thể kiểm soát nổi bản thân. Cao tăng này rơi vào trạng thái hưng phấn quá đà, múa may quay cuồng trong 7 ngày 7 đêm, và rồi, kết quả là đứt hết kinh mạch mà chết. Cái kết cho thấy rằng, đôi khi, mạnh quá cũng chẳng tốt. Người duy nhất được ghi nhận đã luyện đến tầng thứ 10 của Long Tượng Bàn Nhược Công mà không tự phát điên, ít nhất là chưa thấy điên, chính là Kim Luân Pháp Vương. Ông ta đã khổ luyện hết sức mình và đạt đến đỉnh cao của sức mạnh, nhưng liệu đây có phải là một dấu chấm hết yên bình, hay vẫn còn điều gì đáng sợ hơn nữa? Chắc chắn, bí ẩn về Long Tượng Bàn Nhược Công vẫn còn nhiều khía cạnh mà võ lâm chưa khám phá hết. Vậy, các bạn có dám thử luyện môn công phu này không? Lời khuyên là hãy kiếm một pháp môn tăng cường tuổi thọ trước nha, chứ không thì e là bạn đã chết già trước khi luyện thành thần công này rồi. Càn Khôn Đại Na Di khi bí kíp không phải ai cũng đủ đô để luyện. Trong thế giới võ hiệp của Kim Dung, Càn Khôn Đại Na Di không chỉ là bí kíp trấn phái của Minh giáo, mà còn là thứ bảo bối khiến bất kỳ ai trong giang hồ cũng phải ngả mũ thán phục. Tuy nhiên, đừng vội nghĩ đây chỉ là một môn võ công thần thánh dễ luyện, bởi nó không dành cho người nội lực có hạn đâu nhé. Để luyện được môn thần công này, đầu tiên bạn phải là giáo chủ Minh giáo, thứ hai, nội lực của bạn phải thuộc dạng khủng long bạo chúa thì may ra mới dám thử. Càn Khôn Đại Na Di xuất phát từ Tây vực xa xôi, nhưng do một số lý do bất ngờ mà chúng ta tạm coi là bất cẩn, bí kíp này lại bị thất truyền tại Tây vực, chỉ Minh giáo ở Trung Nguyên là còn giữ được tâm pháp. Đến đây, câu chuyện có chút éo le, nhờ cô nàng tiểu chiêu đáng yêu, dễ mến, mà Minh giáo Tây vực cuối cùng cũng mượn lại được một phần tâm pháp từ Trung Nguyên. Đúng là kiểu báu vật nhà mình đi lạc, rồi được nhà khác trả về, đầy bất ngờ và hài hước. Bí kíp Càn Khôn Đại Na Di bản chất là một tuyệt kỹ vận kình đỉnh cao, lấy tứ lượng bạt thiên cân làm gốc, tức dùng 4 lạng mà đẩy ngàn cân. Nói thì dễ, nhưng để luyện được 4 lạng đó, bạn cần một sự khéo léo đến mức siêu phàm, vừa sử dụng tiềm lực bản thân, vừa khéo léo mượn sức mạnh của đối thủ để hóa giải nguy hiểm. Hãy cứ tưởng tượng như bạn có thể đẩy đối thủ bay lên mà chẳng tốn chút sức nào, cảm giác thật đã, đúng không? Trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký, Càn Khôn Đại Na Di bao gồm 7 tầng công pháp, mà mỗi tầng lại là một thử thách, lòng kiên nhẫn. Tầng đầu tiên có thể khiến bạn mất đến 7 năm để học, còn nếu không vội thì cứ thong thả mà tập, 14 năm cũng chẳng sao. May mắn cho Trương Vô Kỵ, một thanh niên hiệp nghĩa nhưng cũng vô tình mà thành cao thủ. Cậu đã có sẵn nội lực mạnh mẽ từ Cửu Dương Thần Công, nên chỉ mất một khoảng thời gian khó tin để luyện xong 6 tầng đầu. Mỗi tầng của Càn Khôn Đại Na Di lại mang đến cho người luyện những trải nghiệm độc đáo. Chẳng hạn, khi luyện đến tầng thứ 2, bạn sẽ cảm nhận khí lạnh toát ra từ 10 ngón tay, y như đang đứng giữa mùa đông giá rét vậy. Nhưng đừng nghĩ việc luyện chỉ là chơi đùa với mùa đông, vì nếu sai sót dù chỉ một chút, tàu hỏa nhập ma sẽ đến tìm bạn ngay tức khắc, mà cái kết không bao giờ đẹp cả. Giáo chủ Minh giáo đời thứ 33, Dương Đỉnh Thiên, đã từng khổ luyện đến tầng thứ 4 nhưng rồi lại tàu hỏa nhập ma, dẫn đến cái chết bi thảm. Đến Trương Vô Kỵ, người được xem là có nội lực cực phẩm, cũng phải dừng chân ở tầng thứ 6. Lý do, khi chạm đến tầng thứ 7, mọi thứ bắt đầu trở nên cực kỳ nguy hiểm. May mắn là Vô Kỵ không cố chấp, nhờ bản tính thoải mái mà cậu tránh được cái kết đáng buồn, giống các tiền bối.
Kim Dung đã khéo léo giải thích rằng người sáng tạo ra Càn Khôn Đại Na Di khi xưa thực chất cũng chỉ dừng lại ở tầng thứ 6, bởi không có Cửu Dương Thần Công để hỗ trợ. Tầng thứ 7 thực ra chỉ là một sản phẩm của trí tưởng tượng, được viết ra dựa trên lý thuyết mà thôi. Nhờ sự thông minh và không tham lam, Trương Vô Kỵ đã không bị cuốn vào việc luyện đến tầng thứ 7, nếu không thì chắc đã thành một truyền thuyết bi kịch khác trong giang hồ. Cuối cùng, nhờ việc giành được Thánh Hỏa lệnh, Trương Vô Kỵ đã học thêm được nhiều bí quyết tinh túy của Càn Khôn Đại Na Di. Điều này giúp cậu trở thành một trong những cao thủ số 1 của Minh giáo và cả giang hồ, nhưng cũng để lại một câu hỏi, liệu ai sẽ là người tiếp theo dám thử sức với tầng thứ 7 tầng chết chóc của môn võ công này? Vậy, các bạn có dám thử không? Nếu muốn, trước tiên hãy ứng tuyển làm giáo chủ Minh giáo đã nhé. Song thủ Hố Bác, khi võ công làm khó cả người thông minh nhất. Trong vô số những môn võ công kỳ diệu của Kim Dung, song thủ Hố Bác của lão ngoan đồng Chu Bá Thông có lẽ là một trong những tuyệt kỹ độc đáo và khó nhằn nhất. Môn võ công này xuất hiện lần đầu trong Anh hùng Xạ Điêu và Thần Điêu Đại Hiệp và được sáng tạo ra trong hoàn cảnh không ai ngờ tới. Chu Bá Thông sống cô độc suốt 15 năm trên đảo Đào Hoa, chẳng có ai đánh đấm, thế là ông bèn chơi đùa với chính mình, lấy tay trái choảng tay phải. Thế mà đùng một cái, ông nghĩ ra môn công phu lạ đời vừa đánh bằng tay trái, vừa đánh bằng tay phải, không cái nào lấn át cái nào. Độ khó của song thủ Hố Bác không phải dạng vừa. Để luyện thành công, bạn phải đạt đến cảnh giới nhất tâm nhị dụng, nghĩa là cùng một lúc vừa làm hai việc hoàn toàn khác nhau. Tay trái có thể vẽ hình tròn, tay phải vẽ hình vuông, nghe thì dễ nhưng thử làm đi, chắc chắn nhiều người sẽ rối tinh rối mù. Đó chính là lý do vì sao môn võ công này cực kỳ kén người luyện. Thú vị hơn cả, để luyện được song thủ Hố Bác, người học phải có tâm tính đơn thuần, trong sáng như một tờ giấy trắng. Những ai suy nghĩ phức tạp, mưu mô xảo quyệt dù có thông minh đến đâu cũng đừng mong chạm tay vào tuyệt kỹ này. Đặc biệt, các bậc thông minh như Hoàng Dung cũng phải chịu thua môn công phu này. Nghe đến đây, chắc bạn cũng thấy việc luyện song thủ Hố Bác quả là một thử thách siêu cấp khó. Thậm chí, đệ tử của Chu Bá Thông là Gia Luật Tề, một nhân vật tài năng và có tâm tính khá tốt, vẫn không thể luyện thành. Điều này càng chứng minh rằng song thủ Hố Bác không dành cho những ai suy nghĩ quá nhiều, chỉ có những người vô tư, đơn giản như chàng khờ thủy chung Quách Tĩnh không suy nghĩ nhiều, hay là nàng tiểu long nữ ngây thơ trong sáng, mới có thể tu luyện thành công môn võ công chơi đùa này. Chính sự ngây ngô của họ lại là chìa khóa dẫn đến cảnh giới tối thượng trong võ học. Nghe thì hơi nghịch lý, nhưng trong thế giới võ hiệp của Kim Dung, nhiều khi càng đơn giản, càng hiệu quả. Chu Bá Thông, với bản tính ngây thơ như trẻ con, có thể nghĩ ra và luyện thành song thủ Hố Bác chẳng qua vì ông không suy nghĩ quá nhiều. Nhưng điều đó lại tạo ra một môn võ công mà hầu hết người đời chỉ có thể ngưỡng mộ từ xa. Dù bạn thông minh hay có trí tuệ siêu việt đến đâu, nếu không đủ vô tư thì đừng mơ mà học được môn võ này. Dịch cân kinh, khi bạn muốn vô địch nhưng lại phải đủ hiền để luyện. Trong thế giới võ hiệp Kim Dung, dịch cân kinh được xem là một trong những bảo vật võ học chí cao vô thượng của phái Thiếu Lâm Tự. Môn công phu này không chỉ xuất hiện trong Thiên Long Bát Bộ mà còn trong Tiếu Ngạo Giang Hồ, và được giới võ lâm xếp vào hàng đỉnh cao của nội công. Đến mức Mộ Dung Bác từng hết lời ca ngợi, đặt dịch cân kinh ngang hàng với Lục Mạch Thần Kiếm, hai môn võ đệ nhất trong thiên hạ. Nói chung, luyện được dịch cân kinh là bạn đã đứng gần đỉnh cao võ học rồi, nhưng mà, khoan đã. Nghe thì có vẻ hấp dẫn, nhưng luyện dịch cân kinh lại không hề dễ dàng chút nào. Đây là một cuốn bí kíp hướng dẫn việc rèn luyện nội công và gân cốt, nhưng cái bí ở đây là bạn phải giữ cho mình trong sạch, không được có tà niệm, không thèm muốn sức mạnh vô địch. Điều này rõ ràng là một nghịch lý khó đỡ cho những ai khát khao luyện thành môn võ công vô thượng của giang hồ. Muốn vô địch thiên hạ, nhưng lại phải đủ hiền, không sân si, không ham muốn thử hỏi ai mà làm được. Cứ nhìn Cưu Ma Chí là rõ, ông ta vốn là một cao thủ Tây vực với tham vọng bá đạo. Nhưng khi cố gắng luyện dịch cân kinh, kết quả là nội thương không đáng có. Thật là một bài học đau thương. Trong 14 tác phẩm của Kim Dung, rất nhiều cao tăng thiếu lâm xuất hiện, nhưng người thực sự luyện thành môn thần công này có lẽ chỉ có Phương Chứng đại sư trong Tiếu Ngạo Giang Hồ. Còn như Vô Danh Thần Tăng, nhân vật huyền thoại bậc nhất trong Thiên Long Bát Bộ, thì chẳng ai biết rõ ông có luyện thành hay không, vì Kim Dung cũng không nói. Thế nên chúng ta cứ đoán giả đoán non thôi. Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng, môn võ công của những người thất tình. Trong thế giới võ hiệp Kim Dung, có những môn võ công đòi hỏi người luyện phải đạt đến cảnh giới nội lực thâm hậu, có môn lại yêu cầu sự thông minh tuyệt đỉnh. Nhưng với Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng của Dương Quá, yếu tố quan trọng nhất không phải là sức mạnh, cũng chẳng phải trí tuệ mà là nỗi buồn tột độ. Đây là một tuyệt kỹ không chỉ có uy lực khủng khiếp mà còn là biểu tượng của sự bi kịch trong cuộc đời nhân vật Dương Quá. Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng được sáng tạo trong suốt 16 năm Dương Quá chờ đợi Tiểu Long Nữ quay trở lại, và trong khoảng thời gian cô độc này,
anh đã dồn hết nỗi đau, sự tuyệt vọng vào từng chiêu thức. Môn võ này sở hữu sức mạnh lớn đến mức Dương Quá đã dùng nó để đánh bại cả Kim Luân Pháp Vương, một trong những cao thủ võ lâm đáng gờm nhất, và cứu Quách Tương khỏi tay quân Mông Cổ. Nghe có vẻ hoành tráng, nhưng thật ra không phải ai cũng đủ khổ để luyện được. Điều làm nên sự đặc biệt và đáng sợ của Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng là yêu cầu tâm lý quái lạ. Chỉ khi nào người luyện rơi vào trạng thái tuyệt vọng, đau khổ tột cùng, thì môn võ này mới phát huy được toàn bộ sức mạnh. Còn vui vẻ, hạnh phúc ư? Xin lỗi, nhưng đó là cách nhanh nhất để mất sạch nội lực của môn võ này. Vì thế, những kẻ có ý định luyện Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng chỉ để khoe mẽ với thiên hạ thì nên cân nhắc kỹ, bạn sẽ phải đánh đổi cả niềm vui và những người thân yêu để đạt đến cảnh giới đó. Sự đau khổ chính là chìa khóa mở ra sức mạnh của Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng. Nói cách khác, nếu bạn không đau khổ đến mức sống dở chết dở, thì tốt nhất đừng hòng mà luyện thành. Đây là lý do vì sao không ai ngoài Dương Quá có thể đạt đến cảnh giới của môn võ này. Chỉ khi đã trải qua những bi kịch lớn trong đời, mất đi người yêu, chia ly với Tiểu Long Nữ, đối diện với cô đơn, Dương Quá mới có thể phát huy hết sức mạnh của nó. Dương Quá đã vô tình sáng tạo ra môn công phu này sau lần chia tay Tiểu Long Nữ ở Tuyệt Tình Cốc. Trong cơn tuyệt vọng, anh cùng thần điêu luyện tập, múa võ loạn xạ để giải tỏa nỗi đau. Chính trong khoảnh khắc đó, Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng đã ra đời một trường pháp đầy uất hận với sức mạnh khủng khiếp, đủ sức nghiền nát nham thạch thành cát bụi. Từ đó, Dương Quá tiếp tục hoàn thiện môn võ này, mỗi trường đánh ra đều chứa đựng cả sự phẫn uất và đau thương tột độ. Tuy nhiên, ngay cả khi đã luyện thành, Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng vẫn không phải là một môn võ dễ điều khiển. Điều thú vị ở đây là khi Dương Quá gặp lại Tiểu Long Nữ tình yêu của đời mình thì sức mạnh của môn võ này lại lúc được lúc không. Hóa ra, niềm vui tái ngộ lại chính là yếu tố làm suy yếu tuyệt kỹ của anh. Nghe đến đây thì đủ hiểu độ khó của Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng rồi. Không chỉ khó luyện, mà còn phải biết giữ sao cho không quá hạnh phúc để môn võ này phát huy uy lực. Vậy nên, nếu bạn muốn trở thành cao thủ võ lâm với Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng, hãy nhớ, càng khổ, càng mạnh. Nhưng liệu có đáng để đánh đổi hạnh phúc của mình chỉ để đạt được sức mạnh vô song này? Đó vẫn là câu hỏi mà chỉ những người can đảm và chịu khổ như Dương Quá mới có thể trả lời. Còn bạn, có sẵn lòng luyện môn võ công chỉ dành cho những người thất tình này không? Quỳ Hoa Bảo Điển, bí kíp vô địch nhưng đau lòng nhất giang hồ. Khi nhắc đến Quỳ Hoa Bảo Điển hay Tịch Tà Kiếm Pháp thì chắc cũng kể được một cơ số người luyện thành, như Lao Đức Nặc cũng luyện được, mặc dù là bản sai. Vậy, hai môn thần công có chung nguồn gốc này khó luyện ở chỗ nào? Theo truyền thuyết giang hồ, Quỳ Hoa Bảo Điển vốn là tác phẩm chung của một cặp vợ chồng tài năng nhưng đầy mâu thuẫn. Người chồng tên có chữ Quỳ, người vợ có chữ Hoa, và cùng nhau, họ sáng tác ra bộ bí kíp này. Nhưng như bất kỳ cuộc hôn nhân nào nhiều mâu thuẫn, cặp đôi quyết định chia tay và mang theo tài sản chung, chính là Quỳ Hoa Bảo Điển chia làm hai phần, Càn Kinh do người chồng giữ và Khôn Kinh do người vợ mang đi. Vâng, nghe y như chia tài sản sau ly hôn. Nhưng ở những lần sửa đổi sau, Kim Dung đã viết lại rằng Quỳ Hoa Bảo Điển do một vị thái giám tiền triều sáng tạo nên. Có thể vị thái giám này tên là Quỳ Hoa Công Công. Chẳng bao lâu sau, Quỳ Hoa Bảo Điển tiếp tục hành trình của nó qua các thế hệ. Đến thời gian gần đây, bí kíp rơi vào tay Nam Thiếu Lâm và rồi đến phái Hoa Sơn, nơi các tổ sư lén học, và từ đó sinh ra hai phe Khí Tông và Kiếm Tông. Tuy nhiên, với mức độ khó luyện và yêu cầu đau lòng, không phải ai cũng dám bước vào con đường này. Một điều chắc chắn là, không phải ai cầm được bí kíp này trong tay cũng dám luyện. Tịch Tà Kiếm Pháp, phiên bản phát triển từ Quỳ Hoa Bảo Điển, tiếp tục khiến giang hồ xôn xao. Bí kíp này được cho là phiên bản kiếm thuật của Quỳ Hoa Bảo Điển, cũng bắt nguồn từ một trong hai nửa bí kíp ban đầu, và truyền đến Lâm Viễn Đồ, kẻ từng học lén bí kíp và rồi sáng tạo ra Tịch Tà Kiếm Phổ nổi danh giang hồ. Ông thậm chí còn lập nên Phúc Oai Tiêu Cục để truyền bá môn võ này. Nhưng, đáng tiếc thay, không phải ai luyện thành cũng có thể hưởng trọn vinh quang. Cả Lâm Viễn Đồ và hậu duệ của ông đều rơi vào bi kịch, khi sự phân tranh giang hồ lại dẫn đến cảnh cả Tiêu Cục bị tàn sát. Chỉ còn lại một mình Lâm Bình Chi với mối thù không thể quên. Luyện được Tịch Tà Kiếm Pháp không đơn giản là chỉ đọc sách và múa kiếm. Yếu quyết đầu tiên bạn phải nhớ, võ lâm xưng hùng, dẫn đao tự cung, phải hy sinh trước khi trở thành đại cao thủ. Dù đã vượt qua được chướng ngại tâm lý đau đớn này, người luyện môn võ này vẫn không thể dễ dàng nắm vững sức mạnh tuyệt đỉnh của nó. Điển hình như Nhạc Bất Quần, kẻ cũng đã tự cung để học bí kíp, cuối cùng vẫn không thoát khỏi cảnh trở thành kẻ ái nam ái nữ và bị người đời chế giễu. Còn điều khiến Quỳ Hoa Bảo Điển trở nên đặc biệt và nổi tiếng không chỉ là do sức mạnh thần kỳ của nó, mà chính là câu mở đầu đã khiến không ít người ngỡ ngàng, dục luyện thần công, dẫn đao tự cung. Đúng vậy, nếu muốn luyện môn võ công vô địch này, bạn phải tự thiến mình để tránh tẩu hỏa nhập ma. Cái giá này có lẽ quá đắt đối với đại đa số anh hùng hào hán trong thiên hạ, khiến
khiến bí kíp này chỉ lưu truyền mà chẳng mấy ai dám thực sự tu luyện. Nhưng dù khó luyện và yêu cầu cao, không thể phủ nhận rằng Quỳ Hoa Bảo Điển và Tịch Tà Kiếm Pháp là những môn võ công uy lực vô cùng. Đông Phương Bất Bại, người duy nhất thực sự đạt đến cảnh giới tối thượng của Quỳ Hoa Bảo Điển, đã trở thành đệ nhất cao thủ đương thời. Tuy nhiên, cái giá y phải trả là đánh mất bản thân, biến thành một kẻ bán nam bán nữ, suốt ngày ngồi thêu hoa và si mê dương liên đình. Đến cuối cùng, y cũng không thể thoát khỏi bi kịch khi bị phân tâm bởi tình yêu, để rồi bị đánh bại bởi lệnh Hồ Sung và Nhậm Danh Danh. Quỳ Hoa Bảo Điển và Tịch Tà Kiếm Pháp những bí kíp thượng thừa, nhưng cái giá phải trả cho sức mạnh vô song chính là sự hy sinh đầy đau đớn. Liệu bạn có sẵn lòng dẫn đao tự cung chỉ để đạt được sức mạnh tối thượng, hay bạn sẽ từ bỏ giấc mộng bá chủ giang hồ để giữ lại thứ mà ai cũng muốn giữ? Câu hỏi này chỉ những kẻ can đảm mới có thể trả lời. Ngọc Nữ Tâm Kinh khi võ công luyện còn khó hơn đi tìm người yêu. Trong thế giới võ hiệp của Kim Dung, có những môn võ công được sáng tạo ra không chỉ để khẳng định sức mạnh mà còn chứa đựng nhiều tình tiết khó đỡ. Ngọc Nữ Tâm Kinh, tuyệt học thượng thừa của phái Cổ Mộ, chính là một trong những ví dụ điển hình. Môn võ công này không chỉ khó luyện mà còn có yêu cầu oái oăm đến mức nghe thôi đã muốn bỏ cuộc. Theo lời Tiểu Long Nữ kể, Ngọc Nữ Tâm Kinh được tổ sư Lâm Triều Anh sáng tạo ra, và mục đích chính là để trả thù mối tình ngang trái với Vương Trùng Dương, trưởng môn phái Toàn Chân. Đúng vậy, tình yêu trong giang hồ cũng đầy bi kịch, và khi yêu nhau không thành, Lâm Triều Anh đã dồn hết sự phẫn uất của mình vào việc sáng tác bí kíp võ học này nhằm phá giải hoàn toàn võ công Toàn Chân giáo. Cái nơi mà người yêu cũ của bà là trưởng môn, nếu nghĩ rằng khó khăn chỉ dừng lại ở đó, thì bạn nhầm rồi. Để luyện thành Ngọc Nữ Tâm Kinh, cao thủ cần phải trải qua một loạt thử thách không hề dễ chịu chút nào. Trước tiên, họ phải luyện hết tất cả võ công của phái Cổ Mộ mà phái này lại ẩn mình khá kỹ trong giang hồ, không phải muốn là đến học được ngay. Sau đó, người luyện còn phải thành thạo võ công của Toàn Chân giáo, và điều này cũng chẳng dễ hơn. Tìm tòi và sử dụng các mối quan hệ chắc là giải pháp khả thi, nhưng thử hỏi có bao nhiêu người kiên nhẫn để học cả hai môn phái đối địch như vậy. Nhưng đỉnh điểm của độ khó chơi của Ngọc Nữ Tâm Kinh chính là việc cần có hai người luyện cùng lúc, mà phải là một nam một nữ. Thì tìm người yêu hay đồng môn thì có vẻ khả thi, nhưng chưa chắc ai cũng sẵn lòng. Hãy thử tưởng tượng các cao thủ giang hồ, vốn thích tự do tự tại, lại phải chia sẻ quá trình luyện võ với người khác, nghe thôi đã thấy không ổn rồi. Thậm chí, lúc luyện môn võ công này, yêu cầu là cả hai phải cởi hết quần áo. Đúng vậy, không thể mặc đồ được, vì nội công phát ra sẽ nóng hừng hực. Nếu không cởi ra thì tẩu hỏa nhập ma ngay lập tức. Đã vậy, môn võ này còn chia ra âm tiến và dương thoái, trong đó luyện âm tiến thì phải liên tục không được đứt quãng. Nếu dừng giữa chừng thì chân khí sẽ chạy ngược vào cơ thể và tiêu đời. Nói đến đây, chắc bạn đã hiểu vì sao Kim Dung như thể sáng tác môn võ công này chỉ để dành riêng cho cặp đôi Dương Quá và Tiểu Long Nữ. Ngoài họ ra, thử hỏi còn ai dám liều mình luyện Ngọc Nữ Tâm Kinh? Ngay cả các cặp vợ chồng như Quách Tĩnh và Hoàng Dung cũng chưa chắc dám thử, bởi lẽ Hoàng Dung thì quá khó tính, còn Quách Tĩnh lại quá thật thà, khù khờ hai người này luyện chắc dở cười dở khóc. Đáng nói là, dù có nhiều cặp cao thủ khác trên giang hồ, nhưng không ai đủ hợp tác để luyện môn võ này. Hãy thử nghĩ đến Hắc Phong song sát Trần Huyền Phong và Mai Siêu Phong, hai kẻ tàn bạo và khét tiếng. Bảo họ cởi đồ luyện chung một môn võ thì chắc không ai tin nổi. Tóm lại, Ngọc Nữ Tâm Kinh không chỉ nổi tiếng vì sức mạnh vượt trội, mà còn vì độ khó nhằn khi luyện. Đòi hỏi hai người phải thực sự tin tưởng và sẵn lòng chia sẻ mọi thứ với nhau. Môn võ công này dường như sinh ra chỉ để dành cho những mối tình sâu nặng như của Dương Quá và Tiểu Long Nữ. Đúng là trong giang hồ, có những thứ không phải cứ mạnh là có thể luyện được, đôi khi bạn cần cả một trái tim chân thành và sự hy sinh đáng kể nữa. Tiên Thiên Công, bí kíp đỉnh cao nhưng khó luyện đến phát nản. Trong thế giới võ hiệp của cố nhà văn Kim Dung, có những môn võ công chỉ nghe tên thôi đã khiến cả giang hồ trầm trồ, nhưng cũng không ít người phát hoảng vì độ khó của nó. Tiên Thiên Công của Vương Trùng Dương chính là một trong những môn công phu như vậy đỉnh cao vô thượng, nhưng cũng không ít lần làm các cao thủ phải lắc đầu ngao ngán vì không đủ đô. Vương Trùng Dương, tổ sư của Toàn Chân giáo, là một nhân vật mà ai ai cũng phải kính nể, không chỉ bởi uy danh mà còn bởi võ công vô địch của ông. Trong Anh Hùng Xạ Điêu, chúng ta được nghe kể rằng ông đã đánh bại hàng loạt cao thủ như Hoàng Dược Sư, Âu Dương Phong, Đoàn Chí Hưng và Hồng Thất Công để trở thành người đứng đầu thiên hạ ngũ tuyệt. Thế nhưng, điều mà khiến ông đắc ý nhất không phải là Cửu Âm Chân Kinh, vì ông còn không thèm luyện, mà chính là môn nội công thượng thừa Tiên Thiên Công. Nghe thì hấp dẫn phải không? Nhưng Tiên Thiên Công có một nhược điểm chết người, quá khó luyện. Đây là môn nội công giúp đả thông kỳ kinh bát mạch, càng luyện thì nội lực càng mạnh, không có giới hạn. Tuy nhiên, không phải ai cũng có cơ hội để chạm tay vào bí kíp này. Vương Trùng Dương đã không chuyển Tiên Thiên Công lại cho bất kỳ đệ tử nào trong Toàn Chân giáo,
kể cả sư đệ yêu quý Chu Bá Thông, vì họ không đủ điều kiện. Đúng vậy, điều kiện để luyện Tiên Thiên Công là cực kỳ khắt khe, đòi hỏi phải có căn cơ nội lực vững chắc và một sự kiên trì phi thường. Trước khi qua đời, Vương Trùng Dương đã quyết định tìm một truyền nhân xứng đáng cho Tiên Thiên Công. Và người được ông chọn không phải ai khác ngoài Nam Đế Đoàn Chí Hưng, vị cao thủ trứ danh với Nhất Dương Chỉ. Kết hợp Tiên Thiên Công với Nhất Dương Chỉ, Đoàn Chí Hưng đã trở thành mối đe dọa lớn cho Âu Dương Phong, kẻ luôn hoành hành giang hồ với các mô công độc ác. Tuy nhiên, dù có được Tiên Thiên Công, Đoàn Chí Hưng cũng không thể đạt đến cảnh giới như Vương Trùng Dương. Qua các diễn biến trong Anh Hùng Xạ Điêu, có thể thấy Đoàn Chí Hưng dù có nội công thâm hậu, vẫn không vượt qua được những cao thủ như Hoàng Dược Sư hay Âu Dương Phong. Điều này cho thấy rằng, Nam Đế có lẽ chỉ luyện được phần nhập môn của Tiên Thiên Công, đủ để đối phó với các mô công, nhưng chưa thể khai thác hết tiềm năng của môn nội công này. Vậy, Tiên Thiên Công thực sự là một tuyệt học khó nhằn đến mức nào? Nó khó không chỉ ở việc cần có căn cơ vững chắc, mà còn đòi hỏi người luyện phải kiên nhẫn vượt qua mọi gian nan. Không phải ai cũng có thể kiên trì với môn võ công này, thậm chí, Vương Trùng Dương còn phải vượt qua bao thử thách mới luyện thành được. Và chính vì quá khó, môn võ này đã bị thất truyền theo sự suy tàn của toàn chân giáo và sự diệt vong của đại lý. Trên đây là tổng hợp của cá nhân tôi về các môn võ công thượng thừa nhưng khó luyện trong thế giới kiếm hiệp nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, có còn nhân vật nào chưa được nhắc đến hay không? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.